Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau một trận mưa lớn, liền ngay sau đó là cơn tuyết rơi không ngừng. Cơn tận thế lạnh giá bất ngờ ập đến. Trong thời tiết trừ 60 độ, tôi không may bị mắc kẹt một mình. Nhưng tôi bị mắc kẹt tại trạm chuyển phát Cái Niêu. Lúc này tôi vẫn chưa biết mình sẽ bị mắc kẹt ở đây bao lâu. Và việc có thể mắc kẹt ở đây, tôi đã may mắn hơn nhiều người. Hôm nay tan ca hơi muộn, tôi vội vàng chạy tới trạm chuyển phát Cái Niêu dưới cơn mưa. Nhìn thấy đèn vẫn sáng, trong lòng tôi thở phào. May quá đã kịp. Ngày mai là cuối tuần rồi, tôi không muốn ra ngoài lấy hàng nữa. Thời tiết năm nay thật kỳ lạ. 2 ngày trước còn 38 độ cao, hôm nay đột ngột giảm xuống 20 độ. Đang định vào, bỗng một tiếng phạch, đèn tắt ngay lập tức. Ông chủ còn người ở đây không? Tôi ngẩn người một lúc, nhanh chóng phản ứng và chạy ra cửa. Chợt nhớ ra, tiếng mưa xối xả đã hoàn toàn che khuất tiếng của tôi. Tôi cảm thấy không ổn. Khi chạy tới cửa, ông chủ đã đi mất rồi. Lặng người nhìn cánh cửa đóng chặt. Tôi chỉ còn cách gửi tin nhắn cầu cứu trong nhóm khu dân cư. Mọi người ơi, tôi bị mắc kẹt ở trạm Cái Niêu rồi. Ai có số điện thoại của ông chủ không? Trong nhóm chỉ toàn là tiếng cười. Giữa những tràng cười nhạo, cuối cùng tôi tìm thấy một tin nhắn có ích. Gọi số này. Không kịp cảm ơn, tôi vội vã bấm gọi. Rồi tiếng chuông điện thoại vang lên bên tai tôi. Tôi cầm điện thoại, mặt không cảm xúc, nhìn chiếc điện thoại để trên bàn lễ tân, tỏa ra ánh sáng mờ. Mọi người ơi, điện thoại đang reo trước mặt tôi. Ông chủ không cầm điện thoại. Trong nhóm lại có một loạt tiếng cười. Tôi càng thêm muốn khóc. Không biết có phải vì tôi bị ướt mưa, làm ướt cả áo không? Trong kho hàng rộng lớn này, tôi đột nhiên cảm thấy hơi lạnh. Tôi rùng mình, quấn chặt thêm chiếc áo trên người. Hy vọng vừa dâng lên lại tan biến. Thời gian từng phút trôi qua, tôi nghĩ nếu không thể làm gì, chắc tôi phải gọi cảnh sát thôi. Lúc này có một người mới tham gia vào nhóm. Xin lỗi nhé cô gái, mới về nhà và thấy tin nhắn trên điện thoại. Mưa to quá, giờ tôi còn không thể ra ngoài. Tôi đã chuẩn bị một chiếc giường nhỏ trong phòng nghỉ cho bạn. Hy vọng bạn có thể tạm thời nghỉ lại một đêm. Thật sự xin lỗi, khi bạn ra ngoài tôi sẽ bồi thường cho bạn. Chưa bao giờ thấy mưa to như vậy. Sẽ không ngập hết được chứ? Mọi người trong nhóm cũng tiếp lời. Tôi vừa mở cửa sổ một chút, cũng giống như mùa đông vậy. Gió thổi làm đau mặt. Thật may hôm nay là cuối tuần. Mưa to thế này không cần ra ngoài. Ánh sáng chớp lóe của sấm chớp chiếu sáng toàn bộ kho. Lúc trước tôi cứ xem tin nhắn trong nhóm mà không để ý. Khi mở cửa sổ ra, tôi mới phát hiện mưa như tạt nước đã rửa sạch kính cửa một lớp lại một lớp. Qua cánh cửa dày, tôi vẫn nghe thấy gió ngoài trời đang gào thét. Tôi muốn gọi xe ra ngoài. Cơn mưa này lại còn to hơn khi tôi mới đến. Mưa to như thế này tôi cũng không thể về được. Để ông chủ và cảnh sát đến cũng không an toàn. Tôi do dự một chút, vẫn quyết định gõ chữ trên điện thoại. Không sao đâu, tôi sẽ tạm ở lại một đêm vậy. Mưa to thế này thật sự không thể ra ngoài. Phòng nghỉ có gì bạn cứ tự tiện dùng, không cần khách sáo. Tôi vừa buồn cười vừa bất lực đi vào phòng nghỉ. Đây chắc là phòng nghỉ trưa của ông chủ. Bên cạnh còn có một phòng tắm nhỏ. Tôi cười rồi đáp lại một tiếng được. Cảm ơn ông chủ. Nấu nước nóng pha một ấm trà táo đỏ. Tôi cầm chiếc cốc dùng một lần, cuốn chăn. Nước ấm trôi qua cổ họng, làm ấm tứ chi. Tôi mới cảm thấy mình như sống lại một chút. Tôi rảnh rỗi mở nhóm WeChat. Cả nhóm lúc này trở nên hỗn loạn như nồi cháo. Chị em, nếu em sợ khi một mình thì xem mấy câu chuyện ma tôi mua đi. Ngay lập tức xung quanh sẽ có người. Được đấy, cô gái. Tôi mua một hộp bánh mì nguyên cám không đường. Tôi mua cả bột ớt để bạn chơi thử. Mặc dù không vui đâu, nhưng nếu bay vào mắt thì sẽ rất đau đấy. Tôi còn mua cả kèn. Cứ mượn để thổi cả đêm, không ai có thể bảo là bạn gây ồn. Cô thật là may mắn. Tôi nhìn những tin nhắn liên tục, mặt tôi đen lại. Mấy cái này là gì vậy? Còn có người mạnh mẽ hơn nữa. Tôi mua áo khoác lông vũ dày.
Nhìn thấy rồi, tôi xoa tay cứng lại. Không hiểu sao cảm giác nhiệt độ lại giảm thêm một chút. Chắc là không cần dùng đến đâu. Tôi đặt điện thoại xuống và đắp chăn lên. Không biết từ lúc nào tôi đã ngủ thiếp đi. 2 giờ sau, cảm giác giá lạnh khiến tôi lập tức tỉnh lại. Khi tôi mở miệng, một làn hơi trắng tỏa ra. Tôi mở mắt ra, không kịp suy nghĩ, tôi vội vàng nhớ lại chiếc áo khoác lông vũ trong nhóm đã nhắc đến. Dựa vào trí nhớ, tôi vội vàng tìm được gói hàng lớn. Mở ra, quả thật là một chiếc áo khoác lông vũ mềm mại, phồng lên. Tôi cuốn chiếc áo vào người, mới cảm thấy tứ chi cứng đờ ấm lên một chút. Tôi run rẩy mở điện thoại. Có mấy tin nhắn hiện lên, gấp gáp như có ai đó đang hét vào tai tôi qua loa. Tôi vuốt tay xuống từng tin nhắn. Tin tôi cũng lạnh dần. Anh là đài khí tượng thông báo vào lúc 22 giờ 21 phút ngày 8 tháng 7 năm 2045. Cảnh báo bão tuyết màu đỏ. Xin người dân tránh ra ngoài. Cục Khí tượng Quốc gia nhắc nhở vào lúc 22 giờ 59 phút ngày 8 tháng 7 năm 2045. Do ảnh hưởng của nguyên nhân không rõ, nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm thấp. Mong các cư dân tránh ra ngoài và chuẩn bị đầy đủ đồ chống lạnh. Trong chỉ 2 giờ ngắn ngủi, thời tiết đã thay đổi nhanh như vậy. Ngay cả Cục Khí tượng cũng không thể dự báo được liệu sau này sẽ còn lạnh hơn không. Tôi tỉnh dậy vì lạnh. Trên màn hình điện thoại, con số lạnh giá trừ 29 độ. Giống như một chiếc búa sắt. Nó đập mạnh vào ngực tôi. Hôm qua còn có nhiệt độ 30 độ nắng nóng. Chỉ một khoảnh khắc, mưa lớn đổ xuống. Ngay sau đó bão tuyết cuồn cuộn đến. Cơn lạnh tột cùng đến một cách yên lặng. Giống như màn mở đầu của ngày tận thế. Và tôi lại bị mắc kẹt trong trạm chuyển phát nhỏ bé này. Đây là may mắn hay bất hạnh đây? Lúc này, tin nhắn trong nhóm WeChat đã chất đống như núi. Thông báo chưa đọc giống như những tảng băng trôi. Đè nặng khiến tôi không thở nổi. Các chị em ở trạm chuyển phát thế nào rồi? Chị ơi, ngoài trời bão tuyết dữ dội lắm. Tôi không ra ngoài được, cô đừng có chuyện gì nhé. Nhanh lên, chiếc áo lông vũ của tôi có thể sẽ phát huy tác dụng rồi. Ngay cả trừ 50 độ cũng không phải vấn đề. Cô dùng trước đi. Tôi vuốt mặt, có chút ngượng ngùng khi trả lời chị ấy. Xin lỗi nhé, lạnh quá. Tôi chưa hỏi đã lấy ra dùng rồi. Sau này tôi sẽ bồi thường cho bạn. Bạn cứ dùng đi. Không sao đâu, tôi cũng rất vui khi có thể giúp đỡ. Ông chủ trạm chuyển phát cũng nhanh chóng trả lời tôi. Cô còn sống à? Tốt quá, tôi chỉ cười bất lực, mới trừ 29 độ mà thôi. Chưa đến mức đóng băng mà. Những kiện hàng ở trạm cứ thoải mái lấy dùng đi. Mất mát thì tôi chịu. Nhưng đừng có chốt đầy nhé. Khi nào báo tuyết ngừng, tôi sẽ đến cứu cô ngay. Đúng rồi. Chúng ta ở nhà vẫn còn chân ấm mà. Giờ trong trạm toàn đồ mùa hè rồi. Chị em có gì dùng được thì cứ dùng đi. Không cần ngại đâu. Hàng của tôi là 9.047.732, mua dép xăng đến đan. Mặc dù dép xăng đến đan thì tôi chắc không dùng đến, nhưng vẫn cảm ơn bạn tốt bụng này. Tôi nhìn những tin nhắn chuyển phát trong nhóm. Một dòng ấm áp dâng lên trong lòng tôi. Giống như trong thế giới lạnh giá này, vẫn có một chút ấm áp đang được truyền đi. Cảm ơn mọi người. Tôi sẽ cố gắng ít mở gói hàng nhất có thể. Hy vọng sẽ sống sót ra ngoài. Nhưng gói hàng tôi mở sẽ cố gắng để trả lại nguyên giá. Ai nợ tôi sẽ trả. Chị yên tâm. Đây chỉ là tình huống khẩn cấp thôi. Không cần phải bồi thường. Tôi cảm thấy tình hình chưa đến mức tuyệt vọng. Biết đâu ngày mai sẽ có người đến cứu tôi. Nhưng tôi phải chuẩn bị đầy đủ vật dụng sống sót. Dù nói như vậy, nhưng tôi vẫn di chuyển tất cả các vật dụng có thể dùng đến phòng nghỉ. Giống như đang chuẩn bị cho một cuộc phiêu lưu không biết trước. 2 thùng nước khoáng, một hộp bánh mì nguyên cám, cung cấp cho tôi năng lượng sống cơ bản nhất. Điều bất ngờ nhất là có người lại mua lò sưởi nhỏ mùa hè và một chiếc chăn nặng 10 kg. Mặc dù mùi hơi kỳ lạ, nhưng trong mắt tôi, đây rõ ràng là một món quà quý giá. Tôi vừa than phiền vừa không thể không khen ngợi. Đúng là một niềm vui bất ngờ. Tôi tiếp tục mở các gói hàng, mở ra một ba lô lớn, một cái xẻng đa năng, đèn pin công suất lớn, dây đèn lửa và một bộ sơ cứu. Một bộ nguồn ngoài trời dung lượng lớn đa dạng. Làm tôi cảm thấy ngay lập tức,
Đây chính là kho báu của những người yêu thích cắm trại. Tôi cũng không quên tìm kiếm khắp phòng nghỉ. Một chiếc chăn, 2 hộp xô đến cô đến la, 1 hộp cà phê, 1 thùng nước khoáng. Những vật phẩm đơn giản này lại trở thành vật cứu mạng trong khoảnh khắc này. Những phát hiện bất ngờ này làm tôi càng thêm vững tin vào khả năng sống sót. Giờ thì đừng nói 1 tuần, 1 tháng tôi vẫn có thể sống. Tôi tự tin lắm rồi. Đương nhiên, lúc này tôi không hề nghĩ rằng mình sẽ bị mắc kẹt lâu như vậy. 1 tháng thì cũng chỉ khoảng 1 tuần thôi. Khi tôi chuẩn bị chụp một bức ảnh để chứng minh rằng cuộc sống vẫn ổn, tôi mới phát hiện ra điện thoại đã bị tắt vì lạnh. Vì tôi vừa di chuyển liên tục, không cảm thấy lạnh. Nhưng lúc dừng lại, tôi mới nhận ra cảm giác lạnh buốt từ đầu ngón chân lan lên tận đỉnh đầu. Cứ như thể cả người tôi bị đông cứng lại. Hình như nhiệt độ lại giảm rồi. Cái nhiệt kế trên tường sáng rõ ở trừ 39 độ. Con số này như một con dao băng lạnh lẽo, đâm thẳng vào trái tim tôi. Liệu cơn lạnh có bao giờ kết thúc không? Liệu tôi có thể sống sót trước khi cơn lạnh kết thúc không? Tôi mở nguồn dự phòng điện thoại. Con số 100% khiến tôi thở phào nhẹ nhõm. Ít nhất trong khoảnh khắc này tôi còn hy vọng. Ít nhất tôi vẫn còn hy vọng. Tôi nhìn một cái lò sưởi nhỏ, do dự một chút. Cuối cùng tôi không mở nó ra. Mùi nhẹ trên chăn giờ đây lại khiến tôi cảm thấy rất yên tâm. 1 tuần. Chỉ cần kiên trì 1 tuần, chắc chắn sẽ có người đến cứu tôi. Tôi cứ lẩm nhẩm trong lòng, cố gắng cổ vũ bản thân. Ban đầu tôi còn có thể tự do di chuyển trong chiếc áo lông vũ. Dù lạnh nhưng vẫn có thể chịu được mà không mở lò sưởi. Ngay cả chiếc bánh mì nguyên cám trong tình huống này cũng trở nên vô cùng ngon lành. Mỗi miếng đều như đang chiến đấu để sống sót. Giải trí hàng ngày của tôi là nhìn qua cửa sổ đóng chặt. Nhìn ra ngoài thật mạnh, nhưng tuyết và gió quá mạnh. Tôi chỉ có thể mơ hồ thấy một đường xanh nhỏ, dường như đang chuyển động trong bão tuyết. Tôi không biết đó là gì, cũng không thể nhìn rõ. Tôi chỉ có thể để nỗi lo lắng trong lòng dần dần lan ra. Rồi chỉ có thể thất vọng quay lại phòng nghỉ không có cửa sổ. Mỗi ngày, việc đầu tiên tôi làm khi mở mắt là nhìn vào nhiệt kế trên tường. Nhưng tình hình vẫn không cải thiện. Mỗi ngày nhiệt độ đều thấp hơn. Cửa địa ngục như đang mở rộng hơn, sắp nuốt chửng tôi. Thời gian cứ trôi dài, tôi sợ mình sẽ bị mắc kẹt mãi mãi. Cảm giác tuyệt vọng vô tận, giống như con rắn độc quấn quanh tôi. Tôi bắt đầu căm ghét bản thân mình quá lạc quan. Sự tự tin ngày xưa giờ nhìn lại thật là nực cười. Như mọi khi, tôi nghe thấy tiếng động, mơ màng mở mắt. Vừa ra khỏi chăn, lập tức tỉnh táo. Tôi vội vàng rút lại, răng va vào nhau lập cập. Lạnh quá, phải mất một lúc lâu tôi mới dám ngẩng đầu lên. Nhìn thấy nhiệt kế, tôi chớp lặng. Nó đã vỡ mất rồi. Điều này không phải có nghĩa là nhiệt độ đã xuống dưới trừ 50 độ rồi sao? Chỉ một khoảnh khắc ngây người, tôi đã cảm nhận được cơn đau ở đầu ngón tay. Cảm giác như mỗi in, cơ thể đều đang phản đối sự hành hạ của cái lạnh. Lúc này tôi không thể do dự nữa. Nhanh chóng cắm lò sưởi nhỏ vào nguồn điện dự phòng. Vì cái lạnh, tôi run rẩy phải ấn mấy lần mới bật được công tắc. Khi thấy số điện trên nguồn điện giảm nhanh chóng, cả phòng cuối cùng cũng có chút ấm áp. Nhưng sự ấm áp này thật mong manh, như thể nó sẽ bị bóng tối nuốt chửng bất cứ lúc nào. Tôi không biết giờ nhiệt độ đã giảm xuống bao nhiêu. Tôi chỉ biết nếu cứ thế này, tôi thật sự sẽ chết. Hộp bánh mì nguyên cám chỉ còn lại miếng cuối cùng. Đây chắc chắn không phải chuyện có thể giải quyết trong 1 tuần. Tôi mới nhận ra, và tôi sợ rằng tôi thật sự đã rơi vào ngày tận thế không biết khi nào mới kết thúc. Cuối cùng, sự tự dối của tôi đã bị đánh tan một cách tàn nhẫn. Đã đến lúc phải đối mặt với thực tế, tôi phải thay đổi để tìm được một tia hy vọng trong ngày tận thế này. Chờ khi nhiệt độ trong phòng hơi tăng lên, tôi tắt lò sưởi nhỏ, cầm xẻng công binh, hít một hơi thật sâu, lao ra ngoài. Cảm giác lạnh như rào cắt khiến tôi suýt đứng không vững. Nhưng tôi không thể dừng lại. Mục tiêu của tôi rất rõ ràng, hướng về kho lạnh giá. Tôi phải mở cánh cửa đó để tìm kiếm vật dụng. Khi tôi chuẩn bị phá cửa trạm truyền phát, bỗng một tiếng động lớn. Tôi lúc đầu mừng rỡ. Cuối cùng có người đến cứu tôi rồi. Tuy nhiên, âm thanh của những người nói chuyện khiến hy vọng của tôi dập tắt ngay lập tức. Anh em, chúng ta làm bao nhiêu người rồi? Sau này có ai đến đòi chúng ta tính sổ không? Lòng tôi lạnh ngắt.
Trong thảm họa như ngày tận thế này, mặt tối của con người cũng lộ rõ. Nhân lúc hỗn loạn đi cướp, những kẻ ác giết người hãm hại người, còn đáng sợ hơn cả cái lạnh tột cùng này. Cả ngày tận thế rồi, ai còn quan tâm mày làm bao nhiêu? Một người khác cười nhạt đáp lại. Chúng ta cướp thêm nhiều vật dụng. Cộng với đồ ở trạm chuyển phát này, chắc chắn sẽ có thể xây dựng một đế chế trong ngày tận thế. Lúc đó, chúng ta sẽ tạo ra một khu an toàn. Chúng ta sẽ là vua chúa ở đây. Chúng ta nói gì là có quyền. Tôi co mình lại giữa đống đồ, thở thật nhẹ, không dám gây ra một chút tiếng động nào. Không ổn rồi. Hai người bọn họ đang đối diện với nhau. Chỉ có một con đường chớt. Tôi căng thẳng lắng nghe tiếng động của họ. Mẹ kiếp, sao mà trạm chuyển phát ở đây lại trống rỗng thế này? Đáng chót, có phải ông chủ trạm chuyển phát đã chuyển hết đồ đi rồi không? Họ dường như nhìn thấy các kệ hàng bị tôi dọn sạch. Sau một loạt những lời chửi rủa thô tục, một người trong số họ nói, anh đến đây cũng chẳng còn gì nữa, chúng ta đi tìm cái khác đi. Ở đây còn một căn phòng hình như có người ở. Khi họ đi xa dần, bước chân càng lúc càng xa, tôi thở phào nhẹ nhõm, chậm rãi bỏ ra từ chỗ ẩn nấp, vác túi của họ rồi lén lút rời đi. Dù sao họ cũng không phải người tốt. Ngoài trời gió tuyết vẫn đang hoành hành. Tôi mặc bộ đồ ấm đi theo con đường đã thuộc lòng, hướng về khu dân cư, khó khăn tiến về phía trước. Tuyết phủ qua đầu gối tôi. Mỗi bước đi đều vô cùng vất vả. Tôi chỉ có thể dựa vào sự quen thuộc với khu vực này. Dựa vào phương hướng, tôi đi qua con phố quen thuộc. Những cửa hàng sầm uất ngày nào giờ đều đóng cửa chặt. Tuyết phủ kín mọi thứ. Khi cảm thấy an toàn hơn, tôi mới nhớ ra chiếc ba lô. Tôi phát hiện ra một số thức ăn, cả nước sông và một chiếc áo khoác dày. Tôi mặc vào chiếc áo, ăn vài miếng bánh quy nén. Quy tắc giờ chắc chắn không còn hiệu quả nữa. Tôi phải dựa vào những thức ăn còn sót lại và máu để sống sót. Không biết đã bao lâu trôi qua, tôi cảm thấy sức lực dần dần cạn kiệt. Tay chân bắt đầu tê cóng. Tôi biết nếu không tìm được nơi trú ẩn, tôi có thể sẽ chết cóng trong bão tuyết này. Trong trạng thái mơ màng, tôi như thấy một bóng xanh. Tại sao lại thấy thứ này nữa? Nói xong, tôi ngất đi. Khi tôi tỉnh lại lần nữa, tôi đang nằm trong một chiếc lều ấm áp, đắp trên người một chiếc chăn dày. Bạn bị lạnh quá rồi, may mà chúng tôi phát hiện kịp thời. Anh ta nói. Tôi nhìn anh ấy, nước mắt dâng lên trong mắt. Cảm ơn các bạn. Tôi đã nghĩ rằng mình sẽ không sống để thấy ngày hôm nay. Hóa ra bóng xanh tôi nhìn thấy luôn là những chiến sĩ quân đội của chúng ta. Lúc này, ngoài trời tuyết dường như cũng bắt đầu ngừng rơi.